Đại tiểu thư Kiều Thê gả cho quân tam đại đẹp trai phong độ. Nhưng sau khi kết hôn lại chê bai chồng, lạnh lùng không biết thương hoa tiếc ngọc. Vì thế cứ chần chừ mãi không chịu đi theo quân. Kết quả lại bị gã cha tồi và mẹ kế tính kế, bắt cô đi xuống nông thôn thay cho cô em kế. Cuối cùng nhận lấy cái kết thảm khốc là đăng xuất. Nam Uyển đang đọc quyển tiểu thuyết này, tức đến mức đăng xuất ngay tại chỗ. Khi tỉnh lại lần nữa, cô đã xuyên thư thành đại tiểu thư bia đỡ đạn. Lúc này cô đang bị ép đi xuống nông thôn thay cho chị kế. Nam Uyển trực tiếp bật dậy tát cho cô ta một cú cháy má. Được rồi, đánh cũng đánh rồi, giờ mày đi xuống nông thôn thay chị mày được chưa? Nghe xem, đây có phải lời mà cha ruột nên nói không? Thật là quá mặt dày, mới có thể đem những lời trơ trẽn vô liêm sỉ này nói ra một cách hùng hồn như vậy. Nhưng chị của mày sắp phải tiếp quản công việc của dì Đỗ rồi. Mày muốn nó phải làm sao? Ông già rồi nên bị mất trí nhớ tuổi già. Nhìn cho kỹ đi, nó chỉ là một đứa con riêng của vợ thôi, chẳng có nửa xu quan hệ gì với ông cả. Tôi mới là con gái ruột của ông. Nó không chịu được khổ cực ở nông thôn nên không muốn đi. Đó là việc của nó, liên quan gì đến tôi? Muốn tôi đi xuống nông thôn thay nó à? Các người nằm mơ đi, không bao giờ có chuyện đó đâu. Mày không đi cũng phải đi. Việc xuống nông thôn đã chốt rồi, không thể thay đổi. 2 ngày nữa mày trực tiếp đi xuống nông thôn đi. Hừ. Tình kế bắt con Tào đi xuống nông thôn là phạm pháp đấy. Sẽ phải bóc lịch đấy, ông chắc chắn vẫn muốn tôi đi chứ. Hà Chính Đông lập tức giáng ngang. Hà Thanh Thanh thấy vậy, chị đành dùng chiêu lùi để tiến. Ba, hay là để con đi xuống nông thôn đi. Ba đừng làm khó chị Uyển Uyển nữa. Như vậy sao được? Không qua danh sách đăng ký đều là tên của Uyển Uyển thì nhất định phải bắt nó đi. Ông thực sự vì một đứa ăn cháo đá bát không chút quan hệ mà ép buộc tôi đi xuống nông thôn sao? Uyển Uyển, con nghe lời đi, cứ xuống nông thôn ở vài tháng trước. Đến lúc đó ba sẽ tìm cách đưa con về, có được không? Được thôi. Muốn tôi đi xuống nông thôn thay Hà Thanh Thanh cũng không phải không được. Nhưng tôi muốn 5 vạn tiền bồi thường. Mày nói cái gì? 5 vạn? Sao mày không đi cướp luôn đi? Không được đúng không? Vậy bây giờ tôi sẽ đi báo cho người của ủy ban khu phố. Các người đã nói dối. Hà Thanh Thanh hoàn toàn chưa kết hôn. Người đã kết hôn là tôi, hơn nữa còn là quân hôn. Đến lúc đó sẽ để cả gia đình 3 người các người đi bóc lịch. Được, 5 vạn thì 5 vạn. Ngoài ra, tôi nhớ trước khi mẹ mất có gửi tiết kiệm cho tôi 20 vạn. Đưa hết sổ tiết kiệm đây cho tôi. Còn cả hộp của hồi môn ông ngoại để lại cho tôi nữa. Mẹ Nam vốn là đại tiểu thư nhà giàu. Hà Chính Đông là rể ở rể nhà họ Nam. Ông ta một mặt hưởng thụ vinh hoa phú quý của nhà họ Nam, mặt khác lại vụng trộm bên ngoài. 10 năm trước sau khi bị Nam lão gia tử phát hiện, ông ta đã lén lút tố cáo cha vợ và vợ mình. Khi đó Nam lão gia tử bị đánh đến mức đăng xuất ngay tại chỗ. Mẹ Nam lâm bệnh nặng rồi cũng ra đi trong uất ức. Còn Hà Chính Đông khi nhờ công tố cáo mà lên chức sừng trường sừng thép, lại còn chiếm đoạt hàng triệu tài sản của nhà họ Nam. Vợ vừa nằm xuống, xương cốt chưa lạnh ông ta đã rước mụ góa phụ. Đỗ Văn Quyên cùng bình dầu kéo vào cửa, cho nên trong tay Hà Chính Đông có ít nhất hơn 1 triệu. Nam Uyển Uyển không sợ ông ta không đưa. Uyển Uyển, mày xuống nông thôn là hưởng ứng chính sách nhà nước, đi hỗ trợ xây dựng nông thôn chứ không phải đi hưởng phúc. Đúng đó Uyển Uyển. Ta đang nói chuyện với bà ta, 2 người các người là cái thá gì mà dám xen mồm vào? Cho các người mặt mũi quá rồi phải không? Dám nói thêm một câu khó nghe nào nữa là tôi lập tức đóng gói tất cả ném xuống sông Hoàng Phố cho cá ăn. 2 người tức đến mức mặt mũi xanh lét, nhưng lại không thể phát tác, nhịn đến mức đau cả bụng. Ba thấy yêu cầu nhỏ nhoi này của con có quá đáng không? Mày tuổi còn nhỏ, lại là con gái mang theo nhiều tiền như vậy không an toàn. Mày cứ để tiền ở đây ba giữ hộ cho. Thôi đừng, để cho ông không khéo lại chui tọt vào túi của mấy đứa khốn nạn nào đó rồi. Dù sao thời buổi này mấy loại lòng lăng dạ thú nhiều lắm. Mày nói năng kiểu gì thế hả? Bớt lời đi, ông cứ nói là có đưa hay không. Nếu ông không đưa, giờ tôi sẽ đến ủy ban phường ngay. Đừng, tôi đưa là được chứ gì. Hà Chính Đông tức đến mức muốn học xì dâu, nhưng chỉ đành mang 4 cuốn sổ tiết kiệm ra đưa cho cô. Còn có một đống tem phiếu và một chiếc hộp hồi môn. Đồ vừa đến tay, Nam Uyển Uyển viết xong liền đưa ra một bản giấy đoạn tuyệt quan hệ. Ký đi, không phải ông muốn đoạn tuyệt với tôi sao? Tôi làm vậy là vì tốt cho ông thôi. Nghe bạn học tôi nói không bao lâu nữa, cấp trên sẽ thanh tra một đợt các hộ tư bản. Nhà họ Nam là giàu nhất nên sẽ đứng mũi chịu sào. Tôi không thể vì thân phận của mình mà liên lụy khiến ông phải chịu khổ cùng tôi. Nhưng dù sao con cũng là con cái ba mà. Không ký đúng không? Vậy thì thôi. Nghe thấy thế Hà Chính Đông lập tức giật lấy tờ giấy đoạn tuyệt, ký tên ấn vân tay. Uyển Uyển à, con cứ yên tâm mà xuống nông thôn, đợi đợt sóng thanh tra này qua đi, bà sẽ lập tức nhờ vào quan hệ để đưa con về. Thật buồn nôn, tưởng tôi không biết chắc. Ông sắp sửa mang theo tài sản nhà họ Nam đã cất giấu
đưa mụ vợ kế và con riêng chạy sang Hương Cảng hưởng lạc. Vui vẻ rồi, nhưng có tôi ở đây. Các người đừng hòng mang đi được dù chỉ một xu. Tôi sắp xuống nông thôn rồi, ông đưa ít tiền và tem phiếu cho tôi đi, để tôi ra ngoài sắm ít đồ dùng sinh hoạt. Chị đã lấy đi mấy trăm nghìn rồi còn gì. Sao còn mặt dày hỏi xin tiền ba nữa? Mày là cái thớ gì mà đòi dạy đời tao? Một đứa con riêng trà xanh như mày. Những năm qua từ ăn đến mặc của mày, có cái nào là không tiêu tiền của nhà họ Nam tao không? Tao tiêu tiền nhà tao thì liên quan gì đến mày? Đại tiểu thư lá ngọc cành vàng gả cho quân Tam đại phong độ. Hôn sau lại chê chồng, lạnh lùng không biết xót vợ, nên mãi không chịu đi theo quân. Kết quả lại bị gã cha tồi và mẹ kế tính kế, bắt cô phải xuống nông thôn thay cho Hà Thanh Thanh. Nam Uyển Uyển trực tiếp viết giấy đoạn tuyệt rồi xử lý trà xanh Hà Thanh Thanh. Mẹ kế, bà dám đánh tôi? Sao? Không phục à? Không phục thì nhịn đi. Thanh Thanh chỉ tốt bụng nói vài câu. Sao cô có thể ra tay đánh người chứ? Con bé cho dù có nói sai thì vẫn còn có người làm mẹ như tôi ở đây. Cô ra tay đánh nó là cái thớ gì? Là tổ tông nhà bà đấy. Tôi còn chưa tìm mụ tiểu tam như bà tính sổ đâu. Bà lại tự mình dẫn sắp tới. Đã vậy thì tôi không khách sáo nữa. Bà dám đánh tôi? Đánh thì cũng đánh rồi, làm sao nào? Không phục thì ta lại thưởng thêm cho mấy cái bạt tai nữa nhé. Ba đưa tiền, 2.000 cuối cùng đấy. Lấy đi rồi đừng có mà quậy nữa, vô ích thôi. Bởi vì trên người tôi giờ không còn một xu dính túi nào đâu. Được rồi, mũi nhỏ cũng là thịt, 2.000 thì 2.000. Thế thì, đợi việc ở đây xử lý xong là mình sẽ đi Hương Cảng ngay. Bắt đầu một cuộc sống mới thôi. Sao trông cậu vẫn giàu dĩ thế kia hả? Tìm nhà ở nơi đất khách quê người đúng là khó thật đấy. Mãi mà vẫn chưa thấy căn nào ưng ý. Thuê nhà thì cứ dùng 58 đồng thành cho thành thơ lại còn tiết kiệm. Cực nhiều nguồn phòng. Chủ nhà cho thuê trực tiếp, không mất phí trung gian, tiết kiệm được khối tiền. Thuê nhà hay đăng tin cho thuê, tôi đề xuất 58 đồng thành. Thật là làm mất thời gian làm việc lớn của ta. Nam Uyển Uyển, cất kỹ tiền đi. Trà xanh cũng đã dạy dỗ xong, ông bố tôi cũng đã tức điên rồi. Cô lập tức lật mặt không nhận người thân, còn không cút ra ngoài. Chẳng lẽ còn đợi ta phải đích thân đá các người ra mới chịu à? Hà Chính Đông mặt mày tái mét rồi đi. Đỗ Văn Quyên và Hà Thanh Thanh, dù có không cam tâm đến mấy, cũng chỉ có thể lầm lũi đi theo. Mẹ, con hận quá. Con chỉ muốn ngay lập tức xử lý cái con tiện nhân Nam Uyển Uyển đó thôi. Nhẫn nhịn thêm chút đi con, mẹ sẽ không để con phải chịu thiệt thòi vô ích đâu. Đợi cái con nhỏ đó xuống nông thôn rồi, số tiền và trang sức trên người nó, mẹ sẽ bắt nó phải nôn ra bằng sạch, không thiếu một xu. Mẹ đã sắp xếp xong xuôi cả rồi, đảm bảo lần xuống nông thôn này sẽ khiến nó ra đi mãi mãi. Nam Uyển Uyển đem hộp trang sức, sổ tiết kiệm, tem phiếu và giấy đoạn tuyệt quan hệ, tất cả đều thu vào trong không gian. Sau đó đạp xe đến ủy ban phường. Uyển Uyển, sao con lại đến đây? Chủ nhiệm Trương, các vị đã bị Đỗ Văn Quyên lừa rồi. Hà Thanh Thanh căn bản không hề lấy chồng. Người kết hôn là cháu, chồng cháu là quân nhân. Chú xem này, đây là giấy chứng nhận kết hôn của cháu. Cái gì? Tại sao ba cháu lại làm như vậy? Có mẹ kế thì sẽ có cha dượng thôi ạ. Ông ta không nỡ để con gái cưng Hà Thanh Thanh của mình phải xuống nông thôn chịu khổ. Nếu cháu đã kết hôn với quân nhân thì việc xuống nông thôn đương nhiên sẽ không đến lượt cháu rồi. Chủ nhiệm Trương tìm đến tên của Nam Uyển Uyển, quẹt vài cái đã sửa thành Hà Thanh Thanh. Lát nữa bác sẽ đích thân đến nhà cháu thông báo cho Đỗ Văn Quyên và cả Hà Thanh Thanh nữa, nói với họ là 2 ngày sau Hà Thanh Thanh bắt buộc phải xuống nông thôn. À cháu em là nếu giờ bác nói với họ luôn, họ sẽ lại tìm cách tính kế cháu mất, nên là làm phiền bác tạm thời giữ bí mật giúp cháu. Được rồi, vậy đúng 7 giờ sáng ngày kia cháu nhất định phải đưa Hà Thanh Thanh đến ga tàu đúng giờ đấy. À đúng rồi, cháu có thể lấy được thẻ công tác của Đỗ Văn Quyên. Công việc của bà ta bác có muốn mua không? Thật sao? Bác nhớ là vị trí của Đỗ Văn Quyên là thay thế cho vị trí cũ của mẹ cháu đúng không? Vâng, nhưng mẹ cháu có trình độ đại học, còn Đỗ Văn Quyên vì học vấn không đủ nên bị chuyển xuống làm quản kho. Được, vậy chúng ta quyết định thế đi, tôi đưa trước cho bác 500. Số còn lại sau khi xong việc sẽ thanh toán nốt. Vậy cháu đi trước đây. 2 giờ chiều mai cháu sẽ mang thẻ công tác qua. Nam Uyển Uyển quay người đi đến bách hóa tổng hợp. Vật tư trong không gian tinh nguyệt của cô dù nhiều đến mức dùng mấy đời cũng không hết, lại còn có cả trăm mẫu đất đen.
Nông sản trồng xuống chỉ 2 ngày là thu hoạch. Còn có cả một dòng linh tuyền, giúp tăng cường sức khỏe kéo dài tuổi thọ. Nhưng quần áo đồ dùng bên trong đều quá nổi bật. Trong những năm 60, thiếu thốn vật tư thế này cô hoàn toàn không dám mặc. Nam Uyển Uyển có một đống nhu yếu phẩm hàng ngày và cả đồ dùng cho phụ nữ, thêm một chiếc đồng hồ đeo tay, loại 17 chân kính sáng bóng. Sau đó mới tay xách nách mang rời khỏi Bách Hóa, tìm một con hẻm vắng vẻ, nhanh chóng thu hết đồ đạc vào không gian tinh nguyệt. Đang định đi tìm tiệm cơm để ăn, bỗng nhiên vai bị ai đó vỗ một cái. Tề Tần, sao cậu lại ở đây? Vốn dĩ mình định rủ cậu đi dạo phố ăn cơm cùng, nhưng nghe Hà, Thanh Thanh nói là cậu đi vắng rồi. Không ngờ lại gặp cậu ở đây. Đi thôi. Bữa cơm hôm nay mình mời một phần vịt bát bảo, một phần tôm sao, khoai tây sợi chua cay và canh tam tiên kèm 2 bát cơm. Cậu nhận được tiền hay là sắp lấy chồng vậy? Mà trông vui vẻ thế. Ba mình nhờ vào quan hệ để nhét mình vào cửa hàng hữu nghị đấy. Tuần sau là đi trình diện nhận việc rồi, thấy sao? Chẳng lẽ không nên ăn mừng một chút sao? Tề Tần là bạn thân của Nam Uyển Uyển, vì nhà họ Tề cũng là gia đình tư bản. Trong danh sách thanh trừng lần này, nhà họ Tề cũng có kết cục thảm khốc giống hệt nhà họ Nam. Tề Tần thậm chí còn bị người ta làm nhục đến mức đăng xuất. Một cô gái tốt như vậy, không nên bị kẻ xấu trà đạp. Uyển Uyển liền ghé sát lại nói nhỏ: Tần Tần, dạo này mình thường xuyên mơ thấy các nhà tư bản bị thanh trừng, mơ thấy chúng mình gặp chuyện, bao người vô tội bị liên lụy, cuối cùng là thương vong nặng nề. Rất nhiều gia đình thậm chí còn tan cửa nát nhà. Hay là do cậu lo lắng quá mức nên đêm mới nằm mộng như vậy? Bây giờ đang là thời buổi Thái Bình thịnh trị, làm sao có chuyện liên lụy đến người vô tội được chứ? Dù có phải là thật hay không, mình đều hy vọng cậu có thể suy nghĩ kỹ về chuyện này, vì mình không muốn thấy người bạn tốt nhất của mình gặp chuyện. Thật ra mình cũng có một cảm giác rất chẳng lành. Mấy ngày gần đây, lòng mình cứ bồn chồn khó chịu một cách vô cớ. Cảm giác như sắp có chuyện gì đó rất tồi tệ xảy ra vậy. Hãy nói với bác trai và bác gái họ Tề, sống sót mới là điều quan trọng nhất. Xì dâu vương vãi khắp nơi, phải nhớ kỹ chưa? Được. 2 ngày sau, mình phải rời thành phố để đi theo quân ở Đông Bắc rồi. Đến lúc đó, mình sẽ để lại địa chỉ mới. Khi nào các cậu an toàn rồi thì hãy viết thư cho mình. Ăn cơm xong, Nam Uyển Uyển điệu vừa đi đến chợ đen. Thiếu nữ xuyên không thành đại tiểu thư lót đường ở thập niên 60. Cha tôi mẹ kể tình kế bắt cô xuống nông thôn thay cho chị gái. Cô liền làm loạn cả nhà đám người tồi tệ đó rồi viết giấy đoạn tuyệt quan hệ, chuẩn bị đi tới Đông Bắc để nương tựa anh chồng Quân Tam đại đẹp trai ngời ngời. Sau đó Nam Uyển Uyển điệu vùi tre đi đến chợ đen, bày sạp bán các vật tư từ thế kỷ 22 trong không gian. Cô em này, trong quầy của cô có gì thế? Thịt lợn đen, gà vịt, trứng gà, gạo trắng, bột mì và cả đường đỏ nữa. Nam Uyển Uyển bày hàng hóa ra, hạt gạo vừa trắng vừa dài, bột mì trắng tinh khôi, còn có cả thịt lợn béo ngậy dày miếng nữa. Khách hàng lập tức tranh nhau mua điên cuồng. Trời à, toàn là hàng quý giá thôi. Thịt lợn đen này bán thế nào? Tôi muốn mua về cho con dâu ở cữ. 2 con gà 2 con vịt này tôi lấy hết nhé bác. Chẳng phải bà sắp lên thành phố lớn bắt đầu cuộc sống mới sao? Mua nhiều gà vịt thế này sao mà ăn hết được? Ôi vẫn còn sớm mà, tìm nhà nơi khác. Khó tìm quá mãi mà chẳng thấy căn nào ưng ý. Thuê nhà thì cứ phải dùng 58 đồng thành, vừa an tâm vừa tiết kiệm. Cực nhiều nguồn nhà, chủ nhà cho thuê trực tiếp không mất phí trung gian nên tiết kiệm được khối tiền. Thuê nhà tìm phòng hay giới thiệu cứ dùng 58 đồng thành. Vậy thì tốt quá, bà thật sự đã giúp tôi một việc lớn rồi. Gạo và trứng gà bán thế nào? Gà và vịt đều 6 tệ một con. Thịt lợn đen 1 tệ rưỡi nửa cân, trứng gà 2 hào một quả. Gạo và bột mì cùng giá đều là 2 tệ nửa cân. Đường đỏ 4 tệ nửa cân, đều không cần tem phiếu. Đắt thế này có thể bớt chút không? Chê đắt thì tránh ra đi cô em. Những thứ trên tay cô, tôi lấy hết, cô tính xem bao nhiêu tiền. Thịt lợn 20 cân, gạo và bột mì mỗi thứ 10 cân, gà vịt mỗi loại 2 con. Đường đỏ 5 cân, 20 của trứng gà tổng cộng là 118 tệ. Bà cụ chẳng nói chẳng rằng, liền rút ra 11 tờ đại đoàn kết, nhét vào tay Nam Uyển Uyển. Tốc độ nhanh thoăn thoắt cứ như sợ người khác tranh mất vậy. Cô em phiền cô giúp tôi mang ra ngoài một chút. Tôi trả cô 1 viên kim cương hồng làm thù lao. Nam Uyển Uyển nghe ra được ẩn ý của bà cụ. Bà ấy còn muốn mua thêm lương thực, muốn cô đi theo tìm một nơi khác rồi nói chuyện tiếp. Nam Uyển Uyển lập tức đi theo. Những vị khách lúc này còn chề đắt,
Giờ thì hối hận xanh cả ruột. Bà cụ này sao chẳng giữ quy tắc gì thế? Ra đâu rồi mà chẳng hiểu đạo lý đến trước được trước sao? Nửa tiếng sau tôi sẽ quay lại. Ai muốn mua lương thực tinh thì có thể đợi ở đây một lát. Nam Huyền Huyền theo bà cụ đến một căn nhà tứ hợp viện. Cô em, trong tay cô còn lương thực không? Bà cần bao nhiêu? Tôi muốn lương thực tinh. Cô bán thêm cho tôi 100 cân gạo nữa và 100 cân bột mì cho tôi được không? Tôi trả giá cao hoặc dùng đồ cổ đổi cũng được. Mấy thứ khác bà có cần không? Gà vịt ngỗng khô, đuôi lợn muối, lạp xưởng tôi đều có cả. Cần chứ, tôi lấy hết. Cô cứ yên tâm, tiền bạc không thành vấn đề. 8 giờ tối mai, tôi mang đồ tới tìm bà, tôi không lấy tiền. Bà chuẩn bị trước đồ cổ đi. Một tay giao đồ, một tay giao hàng. Xong việc đường ai nấy đi. Được, vậy tôi đợi cô. Nói xong bà cụ lấy ra một chiếc nhẫn kim cương hồng và 2 đôi bông tai hồng ngọc nhét cho Nam Huyền Huyền. Đây là tiền công cho cô. Chỉ là mấy thứ này giờ không đáng tiền, cũng không mang đi được, chỉ có thể giấu đi làm đồ trang trí thôi. Đẹp lắm, tôi rất thích. Tôi đi trước đây, tối mai tôi lại tới. Sau đó Nam Huyền Huyền rời khỏi sân, tìm một nơi vắng người, nhanh chóng lấy lương thực lấp đầy gùi và giỏ, rồi quay lại chợ đen. Hàng vừa mang ra đã bị mọi người tranh nhau mua sạch. 2 chuyến này, cô kiếm được tổng cộng 365 đồng, bằng cả năm lương của công nhân bình thường. Sau đó Nam Huyền Huyền dạo quanh chợ đen. Mới đi vài bước đã thấy tranh của Từ Bi Hồng và Hoàng Minh Đồng. Chú ơi, mấy món đồ cổ này bán thế nào? Cô muốn lấy bao nhiêu? Nếu cô lấy hết tôi để giá hời nhất cho. 200 đồng. Rẻ thế sao? 7-8 bức danh họa, mười mấy bộ bát đĩa bình lọ. Còn có cả thư pháp, siêu phẩm thư pháp trong lịch sử, Tam Hy Đường Pháp Thiếp. Ngoài ra còn mấy chục cuốn sách cổ. Nhiều đồ tốt thế này mà chỉ có 200. Nam Huyền Huyền không nói hai lời, trực tiếp rút ra 20 tờ đại đoàn kết. Tôi lấy hết, có lại cho tôi. Được, không vấn đề, toàn là hàng xịn đấy. Nếu không phải nhà có mẹ già nằm bệnh, con cái lại xuống nông thôn, tôi còn lâu mới nữa bán. Giao dịch xong chủ sạp lập tức chạy biến. Sau đó Nam Huyền Huyền lại mua hết đồ sứ cổ ở sạp thứ 2. Vừa kết thúc giao dịch, chủ sạp 60 tuổi cũng biến mất tăm trong nháy mắt. Những chủ sạp bên cạnh cũng không nhìn nổi nữa. Cô em này, cô bị lừa rồi. Nhưng món đồ cũ đó đều là bọn họ lượn từ trạm phế liệu về đấy. Một sấp lớn cũng chỉ có mười mấy đồng thôi. Làm gì đáng giá 100-200 đồng chứ? Cô đúng là bị coi như kẻ ngốc để bọn họ chém đẹp rồi. Không sao đâu, tôi rất thích sưu tầm những món đồ cũ này. Cứ gặp món nào thích là tôi lại không kiềm chế được mà mua về. Vậy cô có thể đến chợ đồ cũ ấy, ở đó đồ cũ chất thành đống mà còn rẻ nữa. Cảm ơn các vị. Hôm nào rảnh tôi sẽ đi xem thử, loạn lạc mua vàng. Thịnh thế mua đồ cổ, thời điểm này, tất nhiên là phải tận dụng cơ hội để gom hết đồ cổ và tranh chữ rồi. Nam Huyền Huyền tiêu sạch số tiền mình có, tâm trạng vui vẻ trở về nhà. Vừa bước vào cửa đã bị Đỗ Văn Quyên mỉa mai một trận. Ô, đại tiểu thư của chúng ta cuối cùng cũng biết đường về rồi à? Tôi còn tưởng cô chạy đi đâu mất xác rồi chứ. Đang định đóng cửa cài then đây. Nam Huyền Huyền chẳng thèm nói nửa lời, trực tiếp tặng cho bà ta mấy cái tát chảy má. Thiếu nữ xuyên không thành đại tiểu thư vật hy sinh những năm 60. Cha tôi mẹ kể tình kế bắt cô xuống nông thôn thay con riêng. Cô trực tiếp tống cả nhà 3 người bọn họ vào bệnh viện, vét sạch mọi tài sản trong nhà. Lũ hề nhảy nhót mà cũng dám dở giọng âm dương quái khí trước mặt ta. Xem ra mời mấy cái tát hồi sáng vẫn chưa làm bà đủ nhớ đời nhỉ. Cô dám đánh tôi dù gì cũng là mẹ kế của cô đấy. Cái đầu mặt dày không biết xấu hổ. Thưởng cho bà 2 cái tát đã đủ chưa? Nếu chưa đủ thì thưởng thêm 4 cái nữa. Nam Huyền Huyền vung tay tát thêm 4 cái, trực tiếp đánh cho Đỗ Văn Quyên hoa mắt ù tai. Đầu óc lùng bùng, Hạ Thanh Thanh tức tối lao ra, chỉ thẳng vào mặt cô mà mắng chửi. Nam Huyền Huyền, chị lại dám đánh mẹ tôi. Tao không chỉ đánh mẹ mày, tao còn đánh cả mày nữa. À, đau quá, ba ơi cứu con với. Nam Huyền Huyền muốn tác động vật lý người rồi. Con dám gào thét à? Nam Huyền Huyền một chân đá văng cô ta, trực tiếp lôi cô ta ra cửa, dùng sức ném thẳng ra ngoài. Thích gào thì ở ngoài đó mà gào cho đã rồi mới được vào. Hà Thanh Thanh không kịp trở tay,
mặt úp xuống đất, ngã một cú vô ích, gãy mất một chiếc răng cửa, đau đến mức ngất xỉu ngay tại chỗ. Nam Uyển Uyển, nếu Thanh Thanh nhà tôi có mệnh hệ gì, tôi nhất định sẽ bắt cô đền mạng. Vậy thì bây giờ ta tiễn bà đi bầu bạn với con gái ngoan của bà luôn. Nói rồi Nam Uyển Uyển đạp một phát vào mông Đỗ Văn Quyên. Đỗ Văn Quyên bay thẳng ra ngoài, ngã đè nặng lên người Hà Thanh Thanh. Ngay lập tức tiếng la hét vang thấu trời xanh. Anh, cái lưng của tôi. Chính Đông, ông mau ra đây đi, nguy hiểm tính mạng rồi. Con thực sự không chịu nổi nữa rồi. Chúng ta còn phải đợi bao lâu nữa mới có thể rời khỏi đây để đi Hương Cảng? Cha ơi, còn sớm lắm. Tìm nhà ở nơi khác khó quá. Mãi mà chẳng thấy căn nào phù hợp. Thuê nhà thì cứ dùng 58 đồng thành cho thành thơ lại tiết kiệm. Rất nhiều nguồn nhà, chính chủ cho thuê, không mất phí môi giới, tiết kiệm được khối tiền. Thuê nhà hay đăng tin, tôi đều đề cử 58 đồng thành. Thật sao? Tuyệt quá, lát nữa con sẽ xem thử. Hà Chính Đông ở trên lầu thấy cảnh này, sợ hãi vội trốn vào phòng ngủ. Đợi đến khi Nam Uyển Uyển lên lầu về phòng, lão ta mới vừa chửi bới vừa bước ra. Chính Đông, ông mau xuống đây đi. Lưng Thanh Thanh gãy rồi, mau đưa con bé đi bệnh viện đi. Tốt cái gì mà tốt? Hai mẹ con bà suốt ngày không thể yên ổn chút nào được sao? Hà Chính Đông vừa mắng vừa lườm phòng ngủ của Nam Uyển Uyển. Hay lắm, dám chửi chó mắng mèo à? Hôm nay nếu ta không đánh cho cả ba người nhà các người nhập viện cùng một lúc thì thật có lỗi với danh hiệu đứa con hiếu thảo này quá. Nam Uyển Uyển mở cửa phòng, lấy từ trong không gian ra một viên sỏi nhỏ, nhắm chuẩn vào Hà Chính Đông đang xuống lầu, không chút do dự búng mạnh một phát. Viên sỏi lập tức bắn trúng khuỷu chân của Hà Chính Đông. Lão ta ngã lăn từ cầu thang xuống, đầu đập mạnh xuống nền đá cẩm thạch, ngất xỉu ngay tại chỗ. Chính Đông, ông làm sao vậy? Ông đừng làm tôi sợ mà. Uyển Uyển, ba cô ngã từ cầu thang xuống ngất xỉu rồi. Cô mau xuống đây cùng tôi đưa ba cô đến bệnh viện. Cút, hư, cầm miệng. Con nói thêm câu nào nữa tôi đánh gãy chân chó của cô. Con nhỏ thấp hèn này, nó chắc chắn là cố ý. Đỗ Văn Quyên thật sự không còn cách nào, đành phải bỏ qua gọi điện cho bệnh viện. Rất nhanh cả nhà ba người đã được khiêng lên cáng, đưa vào bệnh viện. Sau khi bọn họ đi rồi, Nam Uyển Uyển lập tức lao thẳng đến phòng ngủ của Hà Chính Đông. Bất cứ món nào cũng đáng giá cả mấy trăm triệu. Đây đều là tài sản của nhà họ Nam mà. Hà Chính Đông cái đồ đáng chết này, thật là quá quát mà. Thu hết. Không thu sạch đống đồ cổ này, tên Nam Uyển Uyển của ta sẽ viết ngược lại. Nam Uyển Uyển không nói hai lời, tất cả đều thu vào không gian Tân Nguyệt, ngay cả cái giường cũng không để lại cho chúng. Nghĩ đến lúc gia đình cha tôi trở về, nhìn thấy căn biệt thự chỉ còn lại mấy bức tường chịu lực, ta lại muốn cười. Đúng lúc đêm tối gió cao, có thù báo thù, có oán báo oán. Nam Uyển Uyển lái xe đến nhà chủ nhiệm Nhạc Chí Bằng, chui qua cửa sổ lẻn vào, trực tiếp lôi Nhạc Chí Bằng xuống giường, cho hắn một trận tơi bời. Chính là cái đồ khốn nhà người đi khắp nơi làm điều ác, làm nhục các cô gái, ép họ vào con đường cùng. Nhạc Chí Bằng bị cơn đau thấu xương làm cho tỉnh giấc, gần như theo bản năng muốn há miệng kêu thảm. Giây tiếp theo, con dao găm lạnh lẽo đã kề sát cổ hắn. Cấm kêu, tốt nhất là ngoan ngoãn một chút, nếu không ta sẽ xử lý ngươi ngay lập tức. Tôi không kêu, tôi hứa sẽ không kêu. Chỉ cần đừng tiễn tôi đi, bảo tôi làm gì cũng được. Không ngờ chủ nhiệm Nhạc oai phong lẫm liệt, lại tham sống sợ chết đến thế. Ta còn tưởng loại súc sinh làm đủ chuyện ác như ngươi đã sớm coi nhẹ chuyện sống hẹo rồi chứ. Nhạc Chí Bằng trong lòng bừng bừng lửa giận, nhưng dao găm ở ngay trước mắt, hắn một chữ cũng không dám nói. Ta hỏi ngươi, 10 năm trước Hà Chính Đông rốt cuộc đã cho ngươi lợi ích gì mà khiến ngươi nhất định phải hại mất ông nội và cha Nam? Cô là ai? Hỏi chuyện này làm gì? Nam Uyển Uyển lạnh lùng cười một tiếng, trực tiếp đá một cú vào bụng hắn. Lần này chỉ là một bài học nhỏ thôi, còn dám hỏi vặn lại, ta lập tức tiễn người xuống đất, xuống đó mà gặp những người vô tội bị người tiễn đi. Đừng đánh nữa, tôi không dám nữa đâu. Nói, Hà Chính Đông rốt cuộc đã hứa cho ngươi lợi ích gì? Nam Uyển Uyển đưa tay bóp cổ hắn. Trong chớp mắt, cảm giác ngạt thở bao trùm lấy Nhạc Chí Bằng. Tôi nói hết, tổ tông ơi xin cô tha cho tôi một mạng. Ta không muốn nghe lời thừa thãi, ngươi hiểu mà. Hắn cho tôi 10.000 tệ và 10 thỏi đại hoàng ngư.
6 bộ trang sức châu báu, thượng hạng và một khối phỉ thúy thô. Tên cha Nam đáng hẹo. Vì cướp đoạt tài sản cách xù của nhà họ Nam mà không tiếc, bỏ ra số tiền lớn để mua mạng nhạc phụ và người vợ Tào Khang của mình. Thiếu nữ, thiên tài xuyên thành đại tiểu thư bia đỡ đạn thập niên 60. Mẹ và ông ngoại bị người cha Nam tình kể báo cáo. Sau khi bị bắt đi thì bị tiễn đi không thương tiếc. Đại tiểu thư cũng bị ép xuống nông thôn. Cuối cùng bị nhục mạ đến mức đăng xuất. Nam Huyền Huyền xuyên qua xong liền tần cả nhà. 3 người tên cha Nam nhập viện. Sau đó đi báo thù cho mẹ và ông ngoại. Nói, mấy thứ đó đang ở đâu? Những năm qua người và Hà Chính Đông có liên lạc riêng không? Đồ đê để ở hầm ngầm trong phòng chứa đồ tầng 1. Hà Chính Đông bên ngoài còn có một căn nhà nữa. Tiền của hắn đều để ở đó. Cô muốn báo thù thì nên đi tìm hắn. Hắn không phải hạng tốt lành gì, nhưng ngươi lại càng không phải là con người. Ngươi đã làm bao nhiêu chuyện tài đính thất đức. Loại súc sinh như ngươi chỉ xứng xuống 18 tầng địa ngục. Nữ hiệp tha mạng, tôi còn có tình báo. 20 ngày sau Hà Chính Đông còn buôn lậu một lô thép. Lần này số lượng lớn hơn bất kỳ lần nào trước đây. Hắn định mạo hiểm làm nốt vụ này, rồi dẫn theo vợ con bỏ trốn sang Hương Cảng, đem những chuyện bẩn thỉu ngươi và Hà Chính Đông suốt mấy năm qua viết ra rõ ràng rành mạch. Cái này tôi không muốn viết. Ánh mắt Nam Huyền Huyền lạnh lẽo, trực tiếp cắt đứt gân tay gân chân hắn. Nhạc Chí Bằng phát ra tiếng thét thảm khốc. Tôi viết là được chứ gì? Bây giờ mới thông suốt à? Muộn rồi. Nhạc Chí Bằng gào thét đến mức khàn cả giọng. Đây đúng là một nữ diêm vương mà. Hắn không dám giở trò khôn lỏi nữa. Đừng tiễn tôi đi, tôi viết hết. Bao gồm cả chuyện ông cấu kết với người nước ngoài, cũng phải viết ra thật chi tiết. Sao cô lại biết chuyện này? Nhưng bị ánh mắt lạnh lẽo của Nam Huyền Huyền lừa một cái, hắn lập tức không dám nói nhiều, vội vàng viết lại các chứng cứ phạm tội. Tôi đã khai hết rồi. Những năm qua tôi tích góp được không ít tiền và đồ đạc. Cô thả tôi ra, số tiền và đồ đạc đó đều thuộc về cô. Được thôi, tôi tiễn ông một đoạn. Nam Huyền Huyền vung tay đánh ngất Nhạc Chí Bằng. Cô thu dọn sạch sành xanh đồ đạc trong căn nhà, chỉ để lại số đô la và máy điện đài dưới hầm là không động vào. Những thứ này phải để lại làm bằng chứng. Sau đó cô lại đến 2 căn nhà bên ngoài của Hà Chính Đông, gom sạch mọi thứ giá trị mà ông ta cất giấu trong đó. Lúc này trời đã sáng. Nam Huyền Huyền liền lái xe đến nhà họ Diệp. Diệp Hoa Anh là anh nuôi của mẹ Nam, từng thầm thương trộm nhớ mẹ Huyền Huyền nhiều năm. Nhưng bà ấy lại nhất quyết gả cho tên cha Nam Hà Chính Đông. Ngay cả Nguyên Thần cũng bị tên cha tồi tệ xúi giục, dần xa cách với người cậu này. Cậu ơi! Huyền Huyền, con sao thế này? Có phải tên khốn Hà Chính Đông đó lại làm con chịu uất ức không? Huyền Huyền đừng khóc, có chuyện gì cứ ngồi xuống rồi nói. Đúng thế, chúng ta đều là người nhà của con. Có gì uất ức cứ nói ra hết đi. Hà Chính Đông bấy lâu nay luôn lừa dối con. Nhiều năm qua ông ta toàn nói xấu mọi người, không cho con đến tìm mọi người. Lần này còn quá đáng hơn. Ông ta dám cùng Đỗ Văn Quyên hợp mưu hãm hại con, bắt con đi xuống nông thôn thay cho Hà Thanh Thanh. Con không đồng ý thì ông ta đánh con. Mọi người nhìn vết sưng trên đầu con này chính là do ông ta đánh. Súc sinh, giờ cậu đi xử lý tên chó má đó. Chút giận cho con. Hôm nay nếu không bắt cái tên, phế bỏ 3 cái chân của cái đồ rùa đen khốn kiếp đó. Nếu không ta không phải là Diệp Hoa Anh. Nhất định phải tống cái đồ chó đó và cả cặp mẹ con kia vào trong hết. Cậu đừng vội, đợi con nói hết đã. Con đã tìm thấy bằng chứng phạm tội của bọn họ rồi. Nam Huyền Huyền kể lại những chuyện mình đã điều tra được. Diệp Hoa Anh lập tức dẫn theo Diệp Cảnh Dư đi đến nhà Nhạc Chí Bằng bắt người. Cứu mạng với, người đâu mau đến đây. Nhạc Chí Bằng, ông bị tình nghi liên quan đến cưỡng bức và tham ông, cố ý tiễn người đi và phản quốc, phạm nhiều tội danh. Bây giờ ông đã bị bắt. Ba xem những bức thư này và cả cuốn sổ mật mã này đi. Đằng sau tên này vẫn còn cá lớn đó. Huyền Huyền, lần này con đã lập được công lớn rồi. Mẹ, ông ngoại, con đã báo thù cho mọi người rồi. Huyền Huyền, đừng khóc. Chút nữa anh sẽ cùng em về nhà ngoại để xử lý mấy cái đồ chó đó. Cùng lúc đó, gia đình 3 người Hà Chính Đông trở về nhà họ Nam. Vừa bước vào cửa là sững sờ luôn. Không, tiền của tôi đâu? Vàng của tôi đâu rồi? Mất hết rồi. Sổ tiết kiệm của tôi, còn cả trang sức châu báu nữa, đều không thấy đâu nữa rồi. Chắc chắn là do con tiện nhân Nam Huyền Huyền làm.
Nam, Uyển Uyển, con nhỏ chết tiệt kia, mau cút ra đây cho tao. Hà Chính Đông, Đỗ Văn Quyên, hai người bị tình nghi liên quan đến một vụ án mạng 10 năm trước. Còn có nhiều lần đầu cơ trục lợi tài nguyên quốc gia, tham ô hối lộ. Nay nhân chứng vật chứng đã rõ ràng. Bây giờ chính thức bắt giữ các người. Trong chuyện này có phải có hiểu lầm gì không? Chúng tôi đều là người thật thà lương thiện, xưa nay luôn tuân thủ pháp luật, sao có thể hại người chứ? Hừ, giả ngôn. Hà Chính Đông, cái đồ sói mắt trắng lòng lang dạ thú này. Mày dám đánh tao? Đại tiểu thư bị cô em kế hãm hại phải xuống nông thôn, cuối cùng bị nhục mạ rồi đăng xuất. Sau khi Nam Uyển Uyển xuyên không tới, đã tống cha tôi mẹ kế đi khai hoang cải tạo, rồi bắt luôn cô em kế đốc ác đi xuống nông thôn. Chứng cứ rành rành, cặp cẩu nam nữ các người cứ đợi đó, đi Đại Tây Bắc mà cải tạo đi. Không, các người không được bắt tôi. Uyển Uyển, cứu cha với, cha không có tiện ai đi đâu. Uyển Uyển, mày mau nói với cậu mày đi, trong chuyện này nhất định là có hiểu lầm gì đó. Phi, mối thù giết mẹ lớn tựa trời xanh. Ông dựa vào cái gì mà bắt tôi cứu ông? Dựa vào việc ông là gã tôi không quản nổi nửa thân dưới, hay dựa vào việc ông cấu kết với đặc vụ? Sao mày lại biết được những chuyện này? Muốn người không biết thì ông nên đi cải tạo đi. Nửa đời còn lại của ông chỉ xứng đáng trải qua ở nông trường vùng Tây Bắc thôi. Tao là ba mày đấy, mày đối xử với tao thế này sẽ bị sét đánh bay màu đó. Dẫu có bị sét đánh thật thì người bị đánh trước chắc chắn là đôi cẩu nam nữ các người. Đầu óc ông bị ngã thành bá đậu rồi đúng không? Giấy đoạn tuyệt hai ta đã ký rồi, ông tính là hạng cha gì chứ? Cái đồ nghịch nữ này, sớm biết mày là loại sói mắt trắng nuôi không tốn cơm, hồi đó tao nên xử lý mày luôn cho rồi. Đồ chó má, mày muốn xử lý ai? 3 năm qua nếu không để tình mày là ba của Uyển Uyển, tao đã tiễn mày đi vô số lần rồi, mang hết đi. Chị cố ý đúng không? Ngay từ đầu chị đã không hề có ý định xuống nông thôn, phải không? Hi hi, đoán đúng rồi đó, tao liều mạng với mày. Đi đi. Cậu à, để cô ta lại cho con còn có việc cần dùng. Được. Mai cậu sẽ đi tiễn con. Uyển Uyển, con đến Đông Bắc theo quân, đã tìm được nhà bên đó chưa? Hashi, vẫn còn sớm mà. Tìm nhà ở nơi xa khó quá, mãi mà chẳng thấy căn nào ưng ý cả. Thuê nhà thì cứ dùng 58 đồng thành, vừa khỏe vừa rẻ. Mua nhà cực nhiều, chính chủ cho thuê, không mất phí môi giới nên tiết kiệm được khối tiền. Thuê nhà hay đăng tin, mình đều khuyên dùng 58 đồng thành. Thật sao? Tốt quá, lát nữa con sẽ xem thử. Sáng sớm ngày hôm sau, Nam Uyển Uyển trói Hà Thanh Thanh lại, rồi giải thẳng đến ga tàu. Chủ nhiệm Trương, Hà Thanh Thanh giao cho ông đấy. Ông cứ yên tâm, mang đi. Tôi không đi đâu, thả tôi ra. Nam Uyển Uyển, đồ tiện nhân. Thấy chưa, nếu nó còn quậy phá thì cứ làm thế này. Tôi là người thân duy nhất của nó, tôi không có ý kiến gì. Công việc của Đỗ Văn Quyên, cháu đã lo xong cho chú rồi. Được, đây là 970 tệ còn lại. Kết quả phán quyết đã có rồi. Nhạc Chí Bằng bị phán án đăng xuất, đã bị xử lý rồi. Hà Chính Đông bị kết án 40 năm. Hôm nay sẽ bị đưa đi vùng Đại Tây Bắc, cải tạo tại nông trường gian khổ nhất. Đỗ Văn Quyên cũng bị xử 20 năm, ha ha ha. Tốt quá rồi, đợi đến lúc mãn hạn tù, bọn họ đều đã thành ông già bà cả hết rồi. Để xem lúc đó họ còn nhảy nhót thế nào. Loại người lòng lang dạ thú, lũ súc sinh tâm địa đen tối này nên bị hành hạ, sống không bằng chết. Con đi đường cẩn thận, cầm chắc cái túi này nhé. Đến nơi nhớ viết thư, thuận buồm xuôi gió nhé. Cảm ơn mọi người, có mọi người thật tốt. Trên tàu hỏa, Nam Uyển Uyển đang chuẩn bị đi lấy cơm, bỗng một đám người trốn vé từ phía sau lao tới, làm mọi người trên đường ngã nghiêng ngả ngửa. Cẩn thận, cô không sao chứ? Cút đi, cản đường nữa tao xử mày luôn. Mày đâm vào tao, còn dám đe dọa tôi à? Cho mặt mũi rồi mà không biết điều đúng không? Đâm vào bao nhiêu người chưa nói còn cố ý đẩy tôi, lại còn đe dọa tôi. Ai cho anh cái gan đó? Tôi có cố ý đâu. Vừa nãy có người đột nhiên đâm vào tôi một cái, nên mới vô ý đẩy cô thôi. Xin lỗi nhé, cút đi. Anh coi tôi là người mù hay kẻ ngốc vậy? Cảm ơn cô, đồng chí, thật sự cảm ơn cô quá.
Không có gì, chỉ là tiện tay thôi. Bọn họ phạm tội gì thế? Mấy người này chiếm chỗ của hành khách khác. Bị tố cáo nên mới phát hiện ra là chưa mua vé. Bảo bọn họ mua bù cũng không chịu. Quay đầu là chạy sang các tòa khác ngay. Tôi nghĩ các anh nên thẩm vấn bọn họ thật kỹ. Mấy người này trông có vẻ không giống như chỉ trốn vé bình thường đâu. Rất có thể là đặc vụ đấy. Lời vừa nói ra mặt mấy tên đó lập tức biến sắc. Ánh mắt hiểm độc lườm Nam Uyển Uyển. Lườm cái gì mà lườm? Còn lườm nữa là tôi móc mắt các người ra đấy. Đưa người đi thẩm vấn kỹ càng cho tôi. Đồng chí, cảm ơn lời nhắc nhở của cô. Cảm ơn cô, tôi mời cô ăn thịt kho tàu. Cảm ơn cô đã cứu cháu trai tôi. Tôi là phó viện trưởng viện nghiên cứu Vinh Thành. Đây là cháu trai tôi, Kỳ Hạo Dương, cũng là nghiên cứu viên của viện. Không ngờ đi ra ngoài một chuyến, lại có vinh hạnh quen biết một đại lão. Chỉ là tiện tay mà thôi. Cây bút này tặng cho cô. Chào mừng cô rảnh thì đến nhà chúng tôi chơi. Vâng ạ, có dịp cháu nhất định sẽ ghé. Sau khi xuống xe, Nam Uyển Uyển chuẩn bị bước ra khỏi ga. Bỗng nhiên tiếng quát mắng của một người phụ nữ đã thu hút sự chú ý của cô. Không được khóc. Câm miệng mau uống đi, không ta tiễn người đi luôn bây giờ. Một người mẹ, sao có thể nhận tâm ra tay với chính con mình chứ? Chẳng lẽ là kẻ buôn người? Bà làm cái gì thế? Muốn chúng ta bị lộ hết hay sao? Mau dùng khăn tay làm nó ngất đi. Người đàn bà nghe xong, lập tức lấy khăn tay bịt miệng đứa trẻ. Nam Uyển Uyển liền lấy một cây châm bạc từ không gian ra, nhắm thẳng vào cổ tay người đàn bà mà phóng tới. Cổ tay đau nhói khiến bà ta buông đứa trẻ ra. Đồ ngu, có đứa trẻ cũng giữ không xong. Gã đàn ông lập tức vươn tay chộp lấy đứa bé. Nam Uyển Uyển lại phóng thêm 2 cây châm nữa, găm thẳng vào khuê chân gã. Gã đàn ông quỵ gối ngã xuống đất. Nam Uyển Uyển thừa cơ lao đến bế đứa trẻ đi. Cô làm cái gì vậy? Cướp con rồi, có người cướp con kìa. Trả đứa bé lại cho chúng tôi, nếu tôi không trả thì sao? Cầu xin cô đó đồng chí nhỏ. Vợ chồng tôi kết hôn mấy chục năm, mới mong mỏi được muộn con trai này. Cô trả nó cho tôi đi, cầu xin cô đó. Tiếng khóc thảm thiết của người đàn bà khiến mọi người xung quanh đều vây lại. Người ta đã cầu xin cô như vậy rồi, cô mau trả đứa bé lại cho người ta đi. Cô gái này không phải là kẻ buôn người đấy chứ? Tôi thấy giống lắm, bắt cậu ta lại đưa lên đồn công an đi. Ôi chị dâu, chẳng phải chị nói đi thành phố mới sống sao? Không ngờ ở đây cũng gặp được chị, à thì còn lâu mới đi. Tìm chỗ khác, nhà khó tìm quá, mãi mà chưa thấy căn nhà nào thực sự phù hợp. Thuê nhà thì cứ dùng 58 đồng thành cho thành thơ lại tiết kiệm. Cực nhiều nguồn phòng, chính chủ cho thuê không phí trung gian, tiết kiệm được khối tiền. Thuê nhà hay đăng tin, tôi đề xuất 58 đồng thành. Thật sao? Tốt quá, lát nữa tôi phải xem thử mới được. Mấy người này là cùng một hội, bọn họ mới chính là bọn buôn người. Lòng tốt gì chứ, mọi người mau đi tìm người của nhà ta tới đây. Gã đàn ông nghe vậy sắc mặt biến đổi, lập tức rút đồ chơi ra. Đưa đứa bé cho tao, không thì tao xử lý mày ngay bây giờ. Sao nào, không giả vờ nữa à? Nam Uyển Uyển phóng ra vài cây kim bạc. Đám buôn người lần lượt ngã nhào xuống đất. Mụ buôn người sợ hãi bật khóc nức nở. Đồng chí nhỏ, cô tha cho tôi đi, tôi cũng là bị ép thôi. Vừa nãy còn vu cho tôi cướp con trai bà mà, giờ đến cả con trai cũng không nhận nữa sao? Đồng chí cảnh sát, bọn họ đều là bọn buôn người. Vừa nãy còn muốn làm hại đứa trẻ này. Đưa đi hết cho tôi, cảm ơn cô lại lập công rồi. Chuyện nhỏ thôi, đứa bé này các anh mang về đi. Nhưng đứa bé cứ ôm chặt lấy cổ cô ấy, sống chết cũng không chịu buông tay. Hay là cô cứ đưa đứa bé về nhà trước, để lại phương thức liên lạc cho tôi. Đợi cha mẹ đứa bé tìm đến, bên tôi sẽ lập tức liên lạc với cô. Vậy nếu không có ai tìm đến thì sao? Thì cô tự nhận nuôi hoặc gửi vào viện phúc lợi cũng được. Mẹ ơi, chỉ là cứu người thôi mà. Bỗng nhiên lại có thêm một đứa con trai hờ. Cùng lúc đó, tại Đình Uy sau khi nhận được điện báo, cả người ngẩn ra tại chỗ. Ngày 28 ra ga tàu đón vợ. Làm sao có thể chứ? Nam Uyển Uyển chẳng phải đã nói vào đêm tân hôn rồi sao? Cô ấy không chấp nhận hôn nhân này, muốn cô ấy theo quân, trừ khi cô ấy đăng xuất. Lão Thất, vợ cậu sắp đến theo quân rồi kìa, có thể lắm chứ? Sao lại là có thể chứ? Điện báo cũng gửi đến rồi,
Lẽ nào còn giả được sao? Sư trưởng, ha ha, tôi đi đăng ký nhà ở khu gia đình ngay đây. Uyển Uyển là một cô gái mỏng manh, từ nhỏ đã chưa từng phải chịu chút khổ cực nào. Tôi không thể để cô ấy chịu uất ức được. Người đàn ông đang cười như một tên ngốc này có còn là đó Hoa Cao Lãnh nổi danh như trước kia không? Đợi chút đã. Sư trưởng bảo cậu qua đó gặp ông ấy nói có việc. Được, tôi biết rồi. Tại Đình Uy, hiện có một nhóm đặc vụ đã bắt đi 2 nhà khoa học cấp cao của nước ta cùng một tập tài liệu tình báo quan trọng. Chúng đang lẩn trốn về hướng Hoa Thành. Âm mưu từ Hoa Thành vượt biên sang Hương Cảng rồi ra nước ngoài. Đã điều động một đội tinh nhuệ, lập tức lên đường tới Hoa Thành tham gia nhiệm vụ giải cứu lần này. Rõ. Nam Uyển Uyển cũng đang ở Hoa Thành. Hoàn thành nhiệm vụ xong vừa hay có thể đón vợ luôn. Một tiếng sau đội ngũ tập hợp đầy đủ. Tạ Đình Uy đang chuẩn bị xuất phát. Đột nhiên con Y Bạch Cần đuổi theo. Chưa đợi cô ta lại gần, Tạ Đình Uy lập tức lùi lại 2 bước lớn. Anh ghét tôi đến vậy sao? Có chuyện gì thì nói thẳng đi. Nghe nói các anh có nhiệm vụ khẩn cấp. Tôi có thể làm bác sĩ đi cùng đoàn không? Không cần. Sau này bớt lảng vảng trước mặt tôi cho đỡ phiền. Đoàn trưởng Tạ, tôi thật lòng muốn giúp anh. Lão Tạ kết hôn rồi, có vợ rồi. Cô hết lần này đến lần khác chạy đến trước mặt anh ấy tỏ vẻ ân cần. Cô có biết 2 chữ liêm sỉ viết thế nào không hả? Thì đã sao chứ? Nam Uyển Uyển chỉ là một tiểu thư, nhà tư sản căn bản không xứng với Tạ Đình Uy. Nói cho cô biết luôn, chị dâu đang trên đường đến đơn vị để theo quân rồi. Nên dẹp mấy cái ý nghĩ xấu xa đó đi, cô không có cửa đâu. Chuyện này không thể nào. Kiếp trước vào lúc này Nam Uyển Uyển đáng lẽ phải đi thay cho cô chị kế xuống nông thôn làm thanh niên trí thức rồi. Chẳng bao lâu sau đã đăng xuất rồi, sao có thể đến theo quân được? Bác sĩ Bạch, công việc của cô là cứu người. Mong cô hãy làm tốt bổn phận của mình, đừng có bám theo không buông nữa. Sắc mặt Bạch Cần rất khó coi. Là người trọng sinh, cô ta biết Tạ Đình Uy tương lai sẽ là tổng tư lệnh quân khu, kiêm tổng chỉ huy. Hơn nữa sau khi Nam Uyển Uyển đăng xuất, anh ấy cả đời không lấy vợ. Phu nhân tướng quân nhất định phải là tôi. Nam Uyển Uyển, tôi có thừa cách để tiễn cô đi. Người phụ nữ áp tai nghe vào tường, nghe lén cuộc trò chuyện của những người thuê nhà sát vách. Không phải cô có sở thích quái lạ, mà là để bắt những tên đặc vụ làm nhiều việc ác. Ôn Xuyên, sắp xếp xong chưa? 9 giờ tối nay nhất định phải đưa người của chúng ta cùng 2 vị chuyên gia và đống tình báo đó đi, đưa lên tàu. Phía Hương Cảng đã sắp xếp người tiếp ứng. Ngay khi đến Hương Cảng lập tức chuyển về đế quốc. Sống ở sát vách này lại chính là đám đặc vụ ẩn mình tại Long Quốc. Chúng còn bắt cóc cả các chuyên gia nghiên cứu khoa học của Long Quốc. Thật không thể tha thứ. Rất nhanh sau khi bàn bạc xong xuôi, đối phương liền rời đi. Nam Uyển Uyển lập tức lấy từ không gian ra mấy thiết bị theo dõi siêu nhỏ, búng vào tóc của mấy tên đó. Sau đó đốt một nén hương an thần để đảm bảo đứa bé sẽ không đột ngột tỉnh lại, rồi cô liền nhanh chóng đuổi theo. Rất nhanh nhóm người đã đi tới một nhà kho. Mấy người đó ở bên trong suốt 1 tiếng đồng hồ mới rời đi. Đợi chúng đi xa, Nam Uyển Uyển lẻn vào trong kho. Nhiều báu vật quá, phát tài rồi, phát tài rồi. Nam Uyển Uyển giơ tay phất một cái, đem toàn bộ quốc bảo đầy ắp trong kho thu hết vào trong không gian Tân Nguyệt. Sau đó lại tiếp tục lần theo thiết bị theo dõi, đuổi đến tận một căn biệt thự sân vườn. Bảo vệ đông quá, căn bản không thể lách qua được. Nam Uyển Uyển liền lấy từ trong không gian ra mấy cây nhang mê, châm lửa rồi ném vào trong không trung. Rất nhanh đám bảo vệ đều đã ngất xỉu hết. Cô lập tức lẻn vào trong phòng, đột nhiên nghe lén được bên trong có người đang gọi điện. Sư trưởng Lôi, hành động di chuyển vào đêm 4 ngày tới. Xin hãy nhất định giữ chân người của các ông lại. Trời ạ, vừa tới đã nghe được tin sốt dẻo thế này. Trong quân doanh vậy mà có kẻ phản bội. Còn có bản đồ phân bổ diễn tập quân sự toàn quốc nửa năm tới. Phải sớm lấy được nó. Thật không thể tha thứ. Nam Uyển Uyển lập tức lấy ra một cây nhang mê, nhét vào từ dưới khe cửa. Rất nhanh người bên trong đã ngất đi. Nam Uyển Uyển đẩy cửa bước vào, đem tất cả đồ đạc đáng giá trong phòng thu hết vào không gian. 8 giờ tối 4 ngày sau, Nam Uyển Uyển âm thầm đến bến cảng. Trên bến cảng, nhóm người của Tạ Đình Uy cũng đã sớm phục kích sẵn trong màn đêm. Tuấn Phi, vừa rồi có thứ gì đó lướt qua, cậu thấy không? Làm gì có cái gì chứ? Khuya thế này ngoài đám đặc vụ gan trời đó ra, thì ai lại chạy đến bến cảng này làng vàng chứ? Toàn thể sẵn sàng, tăng cường cảnh giác, chú ý tuần tra mọi động tĩnh xung quanh. Phát hiện đối tượng khả nghi lập tức bắt giữ. Lúc này Nam Uyển Uyển đang bị coi là kẻ khả nghi. Nghe thấy những tiếng động sột soạt gần đó, cô không khỏi nhíu mày. Có cần phải trùng hợp thế không? Gần đây vậy mà có cả người của quân đội phục kích.
Đúng lúc này, hai chiếc xe hơi đen xuất hiện ở bến tàu. Xe vừa dừng lại, giây tiếp theo Tạ Đình Uy lập tức dẫn người xông lên bao vây chặt chiếc xe. Xuống xe, tất cả xuống xe để kiểm tra. Đồng chí, chúng tôi nhận được chỉ thị cấp trên. Đến bến tàu đón lô dược liệu từ Hương. Càng chuyển về, bệnh viện đang cần dùng gấp. Có thể tạo điều kiện cho chúng tôi qua nhận hàng không? Liêu Chí Cường, Trương Thế Nhân đã gia nhập tổ chức gián điệp 5 năm trước. Mấy năm qua, hoạt động ẩn náu ở vùng Kim Thị, tôi nói đúng chứ? Đồng chí, anh nhận nhầm người rồi, tôi họ Chu, đâu có phải họ Liễu đâu. Bớt nói nhảm, Liêu Chí Cường, ngươi không thoát được đâu. Sau một hồi giao tranh, gần như toàn bộ đặc vụ đã bị bắt. Chỉ còn lại hai tên cầm đầu cuối cùng. Bỏ đồ chơi xuống, nếu không tao tiện nó đi ngay bây giờ. Chú ý bảo vệ con tin. Cho chúng ta lên thuyền, cấm được tới gần. Thả bọn họ ra, tôi làm con tin. Hai người này già rồi, chỉ làm vướng chân thôi. Chân tôi dài, đi lại nhanh nhẹn. Hơn nữa thân phận tôi cao, có giá trị hơn. Với lại tôi biết lái thuyền, tôi còn có thể tiện thể lái thuyền giúp các người. Người vứt đồ chơi xuống trước rồi đi qua đây. Ai dám bước tới một bước, tao cho đằng xuất luôn. Đi, mau lên thuyền. Không ổn, người đàn ông này sắp gặp họa rồi. Đẹp trai thế này mà hẹo thì phí quá. Cô lập tức lấy đồ chơi từ trong không gian ra, nhắm thẳng vào tên cầm đầu đang giữ Tạ Đình Uy, chuẩn bị tìm cơ hội cứu người. Khi hai tên cầm đầu ép Tạ Đình Uy chuẩn bị lên thuyền, Tạ Đình Uy đột nhiên thoát khỏi sự khống chế của chúng. Mày dám lừa bọn tao, muốn đằng xuất à? Hai tên cầm đầu lập tức bóp cò. Giây tiếp theo lại bị một viên đạn bắn trúng cổ tay. Lan Tuấn Phi mau dẫn người xông lên bắt lấy bọn đặc vụ. Vừa nãy là ai nổ súng? Không phải tôi, đạn bắn từ hướng kia, đuổi theo. Không chứ, nhanh vậy đã bị lộ rồi sao? Nam Uyển Uyển thu hồi đồ chơi lại. Không nói lời nào, cô vắt chân lên cổ chạy. Tạ Đình Uy đuổi theo không rời. Cô nhóc này là ai vậy? Không ngờ chạy còn nhanh hơn cả Tạ Diêm Vương. Đứng lại, chạy cái gì mà chạy? Anh đuổi thì tôi mới chạy chứ, không chạy là đồ ngốc. Tiếc là Tạ Đình Uy cao ráo chân dài. Cuối cùng vẫn tóm được Nam Uyển Uyển. Nam Uyển Uyển vừa quay đầu lại, anh liền sững sờ. Người phụ nữ kết hôn 3 năm, khoảnh khắc đầu tiên nhìn thấy chồng, đã nhanh chóng trèo lên cây, che mặt không chịu xuống. Bởi vì cô không những không nhận ra chồng, mà còn đánh chồng thành đầu heo. Đôi mắt này là của Nam Uyển Uyển. Buông tôi ra, Nam Uyển Uyển lập tức đấm một phát. Nhưng Tạ Đình Uy lại chẳng hề đánh trả. Cứ thế để cô đấm thẳng vào mặt. Nam Uyển Uyển sững sờ. Đàn ông con trai gì mà chẳng biết né thế hả? Chưa ăn cơm sao? Em đánh đã tay chưa? Không đúng, người đàn ông này vậy mà không đánh trả. Giọng điệu lại còn dịu dàng thế này. Chẳng lẽ anh thích tôi sao? Nam Uyển Uyển lập tức cảnh giác lùi lại 3 bước. Cảnh giác lườm Tạ Đình Uy. Nhìn cái gì mà nhìn? Tôi nói cho anh biết, tôi là người có chồng rồi đấy. Chồng tôi lợi hại lắm. Anh ấy cao to vạm vỡ, vừa lạnh lùng vừa dữ dằn. Chỉ cần đứng trước mặt anh thôi, ánh mắt lạnh như băng kia là đủ khiến anh sợ chết khiếp rồi. Chồng em trông đáng sợ vậy sao? Dĩ nhiên rồi, thế nên đừng có bám đuôi tôi nữa, nghe chưa? Không, tôi bảo chồng tôi đánh anh đấy. Nam Uyển Uyển nói xong định chuồn lẹ. Tạ Đình Uy bất lực đến cực điểm. Nam Uyển Uyển, chồng em mà em không cần nữa à? Sao hả? Anh quen chồng tôi à? Tôi không chỉ quen mà còn cực kỳ thân. Vậy anh nói tôi nghe dưới địa phủ có náo nhiệt không? Chồng tôi ở dưới đó có thoải mái không? Tạ Đình Uy cứng họng không nói nên lời. Nam Uyển Uyển nhân cơ hội vắt chân lên cổ chạy, nhưng lại bị một câu nói làm đứng khựng lại. Anh chính là Tạ Đình Uy. Cái gì? Đó là chồng mình sao? Vậy nãy giờ mình mất mặt quá rồi. Nam Uyển Uyển vèo một cái trèo lên cây, che mặt không dám gặp ai. Lúc này cô ấy chỉ muốn tìm cái lỗ nào chui xuống cho xong. Tạ Đình Uy thực sự lo lắng vô cùng. Xuống đi, cẩn thận kẻo ngã. Em không xuống đâu, em chẳng còn mặt mũi nào nhìn ai nữa. Em ở đâu? Anh đưa em về. Không cần, em có chân, em tự về được. Lời còn chưa dứt, Nam Uyển Uyển sảy chân rơi xuống. Tạ Đình Uy lập tức lao tới đỡ lấy cô. Đám lính đuổi theo sau đó, kinh ngạc đến mức rớt cả hàm. Lão Tạ, anh đúng là đồ cầm thú. Anh là người đã có vợ rồi đấy.
lại có thể lén lút sau lưng chị dâu qua lại với người khác. Si, đồ tôi, nói bậy gì đó, đây chính là chị dâu của các cậu. Cái gì? Đây là vợ anh á? Chào mọi người, tôi là Nam Huyền Huyền, vợ của Tạ Đình Uy. Chào chị dâu, trước tiên hãy đưa đám đặc vụ đó áp giải về quân khu Hòa Thành, rồi đưa hai vị chuyên gia đến nơi đóng quân nghỉ ngơi. Còn cả đống tình báo kia cũng phải lập tức hộ tống về kinh thị. Tạ Đình Uy nói xong, Ben nắm tay Nam Huyền Huyền đi về phía lề đường. Đợi đã, phía trước còn 10 mấy người đang nằm đấy. Bọn họ vốn đến để chi viện cho đám đặc vụ kia, bị em đánh ngất rồi. Nam Huyền Huyền đang nói dở, bỗng cảm thấy cứ phải ngửa đầu nói chuyện. Cổ của mình vừa mỏi vừa đau. Anh cúi đầu thấp xuống một chút đi. Anh cứ thế này em mỏi cổ lắm đấy. À, không ngờ người đàn ông lạnh lùng này lại là một người chồng chuẩn 10 điểm. Tạ Đình Uy, những lời em sắp nói đây, anh nhất định phải chuẩn bị tâm lý. Anh biết rồi, em nói đi. Em nghe bọn chúng nhắc đến thị trưởng Lôi nào đó ở quân khu Hoa Thành, bảo ông ta sắp xếp người giúp chúng rút lui trước. Huyền Huyền, em có biết những lời này có ý nghĩa gì không? Chính vì biết nên em mới nói cho anh chứng cứ giấu ở trong cái sân đó. Em sẽ viết địa chỉ cho anh. Trong quân đội có kẻ phản bội, lại còn là một sư trưởng. Đây không phải chuyện đùa đâu. Đây không phải chuyện đùa đâu. Anh phải lập tức tiến hành bắt giữ sư đoàn trưởng Lôi. Em biết rồi, anh đi bận việc đi, em tự về nhà khách được. Chú ý an toàn, không có việc gì thì đừng chạy lung tung một mình. Biết chưa? Được rồi. Người ta đã đi mất hút từ lâu rồi, mà vẫn còn chưa nỡ rời mắt sao? Đến phố Đông Hưng ngay lập tức. Chú Thị Mai à, Tạ Đình Uy vừa nhìn thấy Đoàn Đoàn, trong phút chốc kinh ngạc tới mức trợn tròn mắt, lập tức giữ lấy cậu bé rồi nhìn không chớp mắt. Mẹ ơi cứu con, có kẻ xấu muốn bắt Đoàn Đoàn. Đứa bé này vừa gọi Uyển Uyển là gì? Vợ mình có con từ bao giờ thế? Anh làm thằng bé sợ rồi kìa. Không có, anh thấy thằng bé trông hơi quen mắt. Chắc là thấy anh cứ nhìn chằm chằm nên nó bị dọa sợ thôi. Anh quen Đoàn Đoàn sao? Thân phận đứa bé này không hề tầm thường đâu. Sao em lại ở cùng với thằng bé vậy? Thằng bé trước đó bị bọn buôn người bắt cóc. Em đã cứu được nó từ tay bọn buôn người đấy. Nam Huyền Huyền kể lại đầu đuôi chuyện về bọn buôn người. Tiếc là Đoàn Đoàn bị mất trí nhớ, chẳng còn nhớ gì cả. Anh nói lai lịch nó không đơn giản. Vậy anh nói xem nó là con nhà ai? Đứa trẻ này trông giống Tô Soài đến 7-8 phần. Hơn nữa, người nhà họ Tô ở Thái Dương đều có một nốt ruồi son. Đây là bẩm sinh, ai trong nhà cũng có cả. Vậy chúng ta mau gọi điện cho nhà họ Tô đi, hỏi xem họ có lạc mất đứa bé nào không. Hello, Tô Soái.